đi múc đồ ngoài chơi, rồi lái xe đi dạo biển. Thời tiết đẹp quá. Đang đứng trước cửa biển đây. Hello mọi người. Mình ngắm biển online nha cả nhà. Nắng đẹp mình ra biển chơi, quay video cho mọi người thấy cảnh biển ở Portsmouth. Rất là đẹp luôn. Rất là yên bình. Đó. Người ta chạy bộ nè. Thích ghê vậy đó. Ở trên cao nhìn xuống nước cạn nè, thế đó lội ra từ xa kia kìa. Xuống ốc rồi nè.